Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm một số bình hoa được làm bằng những đồ phế liệu với xi măng để tạo ra những sản phẩm bình hoa hết sức đẹp mắt và thân thiện với môi trường. Xin mời các bạn chú ý đón xem. Đây là xi măng tinh hòa với nước.
Còn đây là sản phẩm chậu hoa đã hoàn chỉnh. Mình đã trồng cây vào và những cây này sẽ tạo ra cho mình một môi trường rất trong lành trong ngôi nhà của mình. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video và nhớ đăng ký kênh, chia sẻ giúp mình. Trân trọng cảm ơn.